Tiếp tục cập nhật về các diễn biến mới nhất tại Afghanistan. Mở đầu là một tin tức gây sốc, Taliban hành quyết tướng Afghanistan dù đã hứa không trả thù. Không chỉ dừng lại ở đó, Taliban còn nhại ảnh dựng cờ biểu tượng của lính Mỹ trong Thế chiến thứ hai. Điều này đã khiến một cựu quan chức trong chính quyền ông Donald Trump tuyên bố từ khi ông Biden lên nắm quyền đến nay, chưa có bất kỳ kẻ thù nào dám làm điều này với nước Mỹ. Trước sự hiếu chiến của Taliban, việc tháo chạy khỏi Afghanistan diễn ra ngày càng nhiều, đến mức EU phải tuyên bố không thể sơ tán toàn bộ nhân viên Afghanistan trước ngày 31 tháng 8. Trong khi đó, Úc thông báo đã sơ tán thêm hơn 300 người khỏi Afghanistan. Đáng buồn hơn, trong nỗ lực chạy tị nạn có đến 20 người thiệt mạng ở sân bay Kabul. Các thông tin khác, Iran tuyên bố sẽ theo đuổi chương trình tên lửa vì mục đích quốc phòng. Nhật Bản muốn mang các mẫu vật từ sao Hỏa trở lại trái đất vào năm 2029. Và quý vị đang cùng đến với FBNC Thế giới hôm nay, ngày đầu tuần. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay, ngày đầu tuần thứ hai. Mở đầu sẽ là các tin tức về tình hình chính trị ở Afghanistan. Theo một video vừa được chia sẻ trên Twitter cho thấy rằng Taliban đã hành quyết ông Haji Molad Al-Chakzai, một cảnh sát trưởng của Afghanistan, vài ngày sau khi lực lượng này cam kết sẽ không tìm cách trả thù những người đối lập sau khi giành quyền kiểm soát quốc gia Nam Á này. Trong video thì ông Al-Chakzai đang quỳ gối trong khi bị bịt mắt và trói tay trước khi bị bắn. Mới đây, một đoạn video được lan truyền trên Twitter cho thấy cảnh sát trưởng của Afghanistan, ông Haji Mullah Al-Chakzai, đã bị Taliban hành quyết. Trong video, ông phải quỳ gối, bị bịt mắt và trói tay. Tướng Al-Chakzai là cảnh sát trưởng tỉnh Bagis gần Herat ở Afghanistan và được cho là đã bị Taliban bắt giữ khi lực lượng này kiểm soát khu vực trên vào tuần trước. Theo Cố vấn an ninh Afghanistan Nasser Waziri cho biết, ông Al-Chakzai đã bị Taliban bao vây và không còn lựa chọn nào khác ngoài đầu hàng. Nguyên nhân mà ông bị bắt được cho là do ông là một quan chức tình báo cấp cao. Tướng Al-Chakzai là một chỉ huy dày dạn kinh nghiệm, từng chiến đấu chống Taliban trong hàng thập kỷ qua. Trước đó, Taliban đã từng đảm bảo rằng lực lượng này sẽ không trả thù những người đối lập với mình. Nhưng theo báo cáo của Liên Hiệp Quốc, Taliban được cho là đã bắt đầu những cuộc điều tra gõ cửa từng nhà nhằm xác định những người từng là đồng minh với Mỹ. Nhiều cựu quan chức chính phủ hiện đang lẫn trốn và lo ngại cho tính mạng của mình. Trong một động thái mang đầy tính hiếu chiến, mới đây nhóm chiến binh Taliban đã tung hình ảnh tuyên truyền tái hiện cảnh tượng lính Mỹ dựng cờ trên đảo Iwo Jima thời Thế chiến thứ hai, đến mức một cựu quan chức của chính quyền Tổng thống Donald Trump còn tuyên bố rằng từ khi ông Biden lên nắm quyền đến nay, chưa có bất kỳ kẻ thù nào dám làm điều này với nước Mỹ. Trong bức ảnh được chụp vào ngày 23 tháng 2 năm 1945, 6 lính thủy đánh bộ dựng quốc kỳ trên núi Suribachi trong trận Iwo Jima vào giai đoạn cuối của Thế chiến thứ hai tại Thái Bình Dương. Bức ảnh do phóng viên Joe Rosenthal của AP chụp đã đoạt giải Pulitzer và trở thành hình ảnh biểu tượng về Thế chiến thứ hai. Lữ đoàn Battery 313, đơn vị biệt kích của Taliban mới đây đã công bố hình ảnh tuyên truyền, trong đó các chiến binh dựng cờ Taliban theo kiểu tương tự như bức ảnh ở Iwo Jima. Họ khoác lên mình những vũ khí và thiết bị Mỹ, dường như được chiếm từ quân đội Afghanistan. Ông Sebastian Gorka, cựu quan chức trong chính quyền Donald Trump đã giận dữ nói, cho đến khi ông Biden lên cầm quyền, chưa từng có kẻ thù nào làm điều này với nước Mỹ, làm vấy bẩn sự hy sinh của lính Mỹ ở Iwo Jima, trong khi khoác lên mình trang bị của chúng ta. Ông Biden đã phản bội tất cả người Mỹ và cả người sống cũng như người đã khuất. Lữ đoàn Battery cũng công bố video tuyên truyền cho thấy họ tuần tra đường phố trong quân phục của lính Mỹ. Họ không mang những chiếc khăn quấn đội đầu truyền thống mà đội mũ bảo hiểm đặc biệt có gắn kính nhìn ban đêm. Thay vì đeo khẩu AK-47 đặc trưng, họ cầm súng trường tấn công M4 và M16 do Mỹ sản xuất. Vừa qua, Reuters cũng đã dẫn thông tin từ các nhân chứng cho biết rằng các lãnh đạo của lực lượng Taliban đã áp đặt một số quy định ở xung quanh sân bay thủ đô Kabul ở Afghanistan. Taliban thiết lập trật tự để đảm bảo mọi người xếp hàng trật tự bên ngoài các lối vào sân bay, tránh cảnh chen lấn. Sân bay Kabul của Afghanistan vào sáng ngày 22 tháng 8, theo một số người cho biết đã không còn tình trạng bạo lực, chen chúc hay hỗn loạn nào nữa. Thay vào đó là cảnh xếp hàng ngay ngắn. Nguyên nhân là do các lãnh đạo của lực lượng Taliban đã áp đặt một số quy định tại đây.
Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết vào ngày 21 tháng 8, Úc đã điều 4 chuyến bay đến Kabul để sơ tán hơn 300 người, gồm công dân Úc, New Zealand, Mỹ, Anh và những người Afghanistan có thị thực. Trong khi đó, cũng vào ngày 21 tháng 8, Mỹ và Đức khuyến cáo công dân của họ ở Afghanistan tạm thời tránh đến sân bay để tránh nguy hiểm khi hàng ngàn người đổ về đây để tìm cách rời khỏi Afghanistan. Về vấn đề sơ tán công dân khỏi Afghanistan, mới đây thì đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell cũng đã tuyên bố rằng Mỹ và các nước đồng minh không thể sơ tán hàng chục nghìn nhân viên Afghanistan và gia đình của họ khỏi quốc gia Nam Á này trước ngày 31 tháng 8. Trong một cuộc phỏng vấn qua điện thoại từ Tây Ban Nha, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu Josep Borrell cho biết các quan chức châu Âu đã nói với phía Mỹ rằng công tác đảm bảo an ninh của họ tại sân bay Kabul quá nghiêm ngặt và cản trở những người Afghanistan từng làm việc cho các nước châu Âu vào được sân bay này. Về phần mình, các quan chức cấp cao Mỹ ngày 21 tháng 8 cho biết nước này đang chạy đua với thời gian và không gian để sơ tán người khỏi Afghanistan. Phát biểu với báo giới tại trụ sở Bộ Quốc phòng Mỹ, Thiếu tướng William Taylor cho hay, đến nay đã có tổng cộng 17.000 người được sơ tán khỏi Kabul, trong đó có 2.500 công dân Mỹ. Vừa qua thì Úc cũng đã điều 4 chuyến bay đến thủ đô Kabul của Afghanistan để sơ tán hơn 300 người, gồm công dân Úc, New Zealand, Mỹ, Anh và những người Afghanistan có thị thực. Phát biểu với kênh ABC, Thủ tướng Australia Scott Morrison cho biết nước này đã sơ tán hơn 300 công dân Úc, New Zealand, Mỹ, Anh và những người Afghanistan có thị thực và cam kết sẽ tiếp tục thực hiện các chuyến bay sơ tán công dân phối hợp với các quốc gia đồng minh và đối tác. Kể từ ngày 18 tháng 8, Úc đã sơ tán hơn 550 người khỏi Kabul, trong đó có cả công dân Úc và những người Afghanistan có thị thực. Tuần trước, khoảng 8.000 người đã được đưa khỏi Afghanistan trên các chuyến bay do Mỹ, Anh và các nước EU tiến hành. Úc cũng đã cấp 3.000 thị thực cho những người Afghanistan rời khỏi đất nước trong khuôn khổ chương trình thị thực nhân đạo của nước này là cấp hơn 13.700 thị thực mỗi năm. Một thông tin đáng buồn thưa quý vị, trong tuần vừa qua ít nhất 20 người đã thiệt mạng ở các khu vực trong và xung quanh sân bay Kabul trong nỗ lực tìm kiếm cơ hội chạy trốn khỏi Afghanistan, nơi mà lực lượng Taliban đã trở lại nắm quyền từ hôm 15 tháng 8 vừa qua. Tuần qua, ít nhất 20 người đã thiệt mạng ở các khu vực trong và xung quanh sân bay Kabul trong nỗ lực tìm kiếm cơ hội chạy trốn khỏi Afghanistan, nơi mà lực lượng Taliban đã trở lại nắm quyền từ hôm 15 tháng 8 vừa qua. Theo một quan chức giấu tên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, cảnh hỗn loạn ở sân bay Kabul, Afghanistan trong tuần qua đã khiến ít nhất 20 người thiệt mạng. Trao đổi với hãng tin Reuters, người này nói, cuộc khủng hoảng bên ngoài sân bay Kabul là điều không may. Trọng tâm của chúng tôi là sơ tán tất cả người nước ngoài ở Afghanistan càng sớm càng tốt. Các lực lượng của chúng tôi đang duy trì khoảng cách nghiêm ngặt với các khu vực bên ngoài của sân bay Kabul để tránh xảy ra bất kỳ cuộc đụng độ nào với Taliban. Hiện tình trạng hỗn loạn vẫn tiếp tục diễn ra ở sân bay Hamid Karzai ở Kabul khi mà đám đông người Afghanistan tìm đường rời khỏi quốc gia Tây Nam Á này tăng lên mỗi ngày. Hầu hết những người dân Afghanistan đều lo sợ rằng sau khi tái nắm quyền đất nước, Taliban sẽ triển khai các hành động trả thù cũng như tái áp đặt luật Hồi giáo hà khắc mà lực lượng này từng thực thi khi nắm quyền cách đây 2 thập kỷ trước. Chuyển sang các thông tin khác, theo truyền thông địa phương, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 22 tháng 8 đã cùng một số quan chức tham dự lễ kỷ niệm Ngày Quốc kỳ Nga tại công viên tưởng niệm Polonaya Gora ở thủ đô Moscow. Hình ảnh từ hãng tin Reuters đăng tải cho thấy nhiều người dân cũng tụ tập đến khu vực này để chiêm ngưỡng khoảnh khắc lá cờ Nga được kéo lên trên đỉnh của cột cờ và tung bay trong gió. Ngày Quốc kỳ Nga được Tổng thống đầu tiên của Nga là Boris Yeltsin công bố vào năm 1994 để đánh dấu thời điểm lá cờ ba màu trắng, lam, đỏ tại quốc gia này đã trở thành quốc kỳ của Liên bang Nga sau khi Liên Xô sụp đổ. Trước đó thì lá cờ này từng xuất hiện từ thời đế quốc Nga, ngoại trừ năm 1858 có ba màu là đen, vàng và trắng. Cùng ngày 22 tháng 8, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có cuộc gặp với Thủ tướng Đức Angela Merkel đang ở thăm Kiev. Trong đó thì hai bên tập trung thảo luận về dự án Nord Stream 2 của Nga. Phát biểu sau cuộc gặp với Thủ tướng Đức Angela Merkel vào ngày 22 tháng 8 vừa qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã yêu cầu sự rõ ràng về điều gì sẽ xảy ra sau khi thỏa thuận vận chuyển khí đốt giữa Ukraine và Nga hết hạn vào năm 2024. Ông cho rằng các cuộc thảo luận về vấn đề này vẫn đang rất mơ hồ. Ông Zelensky vẫn duy trì quan điểm phản đối dự án Nord Stream 2 đưa khí đốt từ Nga qua biển Baltic đến Đức.
Về phần mình, Thủ tướng Đức Merkel đã kêu gọi việc gia hạn thỏa thuận vận chuyển khí đốt qua Ukraine. Bà nhấn mạnh không nên sử dụng khí đốt như một vũ khí địa chính trị. Trước đó, trong chuyến thăm Nga, Thủ tướng Merkel cũng đã có cuộc thảo luận với Tổng thống Nga Vladimir Putin, trong đó cũng có đề cập đến dự án này. Vừa qua, Tổng thống Peru Pedro Castillo đã bổ nhiệm nhà ngoại giao Oscar Maurtua giữ chức ngoại trưởng thay thế cho ông Héctor Beza, người đã đệ đơn từ chức giữa tuần vừa qua, chỉ sau 19 ngày giữ cương vị này. Vừa qua, nhà ngoại giao Oscar Maurtua đã được bổ nhiệm làm tân ngoại trưởng Peru. Ông Maurtua năm nay 74 tuổi, được đánh giá là một nhà ngoại giao kinh nghiệm và từng giữ nhiều chức vụ quan trọng trong 50 năm hoạt động ngoại giao. Ông từng là đại diện thường trực của Peru tại Ủy ban Kinh tế và Xã hội châu Á-Thái Bình Dương, tổ chức các quốc gia châu Mỹ, OAS, đại sứ Peru tại Ecuador, Canada, Bolivia, Thái Lan, kiêm nhiệm tại Việt Nam và Lào, đồng thời từng giữ chức ngoại trưởng trong thời gian 2005-2006 trong chính quyền của cựu Tổng thống Alejandro Toledo. Cựu ngoại trưởng Peru là ông Héctor Beza. Ông đã đệ đơn từ chức lên Tổng thống Pedro Castillo vào ngày 17 tháng 8 vừa qua, sau khi những phát biểu gây tranh cãi của ông bị phát tán. Đây là sự thay đổi đầu tiên trong nội các của Tổng thống Castillo sau khi nhậm chức chưa đầy 3 tuần. Tại Iran vừa qua, thì Bộ Quốc phòng nước này đã tuyên bố đã và đang mở rộng biên giới an ninh ra ngoài lãnh thổ quốc gia. Theo giới chuyên gia nhận định, đây là một thông điệp rõ ràng nhằm răn đe Israel và các nước phương Tây. Trong bối cảnh hy vọng về khả năng phục hồi thỏa thuận hạt nhân năm 2015 ngày một xa vời, Bộ Quốc phòng Iran mới đây tuyên bố đang mở rộng biên giới an ninh ra ngoài lãnh thổ quốc gia. Đây có vẻ là một lời răn đe đanh thép đối với Israel và các nước phương Tây. Nhân ngày kỷ niệm Ngày Công nghiệp Quốc phòng, Bộ nêu rõ nước ta có vai trò quan trọng trong việc tăng cường mặt trận kháng chiến và mở rộng bán kính bảo vệ an ninh quốc gia ra ngoài biên giới lãnh thổ. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Ngoại trưởng các nước Đức, Pháp và Anh vừa bày tỏ quan ngại trước việc Tehran tiếp tục vi phạm các cam kết theo thỏa thuận hạt nhân năm 2015, còn gọi là Kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA. Và cũng tại Iran, mới đây, Tổng thống Ebrahim Raisi đã nói rằng chính phủ của ông sẽ làm hết sức mình để giải quyết các vấn đề kinh tế của đất nước và cải thiện sinh kế của người dân, bên cạnh việc tăng cường nỗ lực chống lại đại dịch Covid-19. Trong một cuộc họp Quốc hội để bảo vệ nội các được đề cử của mình, Tổng thống Iran Ebrahim Raisi cho biết ổn định kinh tế, cải thiện các chỉ số vĩ mô, phục hồi sinh kế của người dân và tăng cường môi trường kinh doanh là những ưu tiên trong chương trình nghị sự của chính phủ. Ông cho biết chính phủ có thể giải quyết các vấn đề như lạm phát, mất giá đồng tiền quốc gia, thâm hụt ngân sách, khó khăn trong sinh kế của người dân, tăng trưởng thanh khoản cao, nợ chính phủ cao có thể thực hiện được thông qua việc lập kế hoạch và thực hiện. Ông nói thêm rằng nó đòi hỏi nguồn nhân lực hiệu quả để có thể tạo ra sự biến đổi trong nước. Ông đưa ra mức lạm phát hiện tại ở nước này là 44% và 55%, trích dẫn các báo cáo riêng biệt gần đây của Trung tâm Thống kê Iran và Ngân hàng Trung ương Iran. Ông cho rằng nếu các biện pháp theo dõi và giám sát được thực hiện và thực hiện các kế hoạch chuyển đổi trong nước, các vấn đề tồn tại của đất nước có thể được xử lý. Vào cuối tuần vừa qua, lực lượng an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ một nhóm nhỏ gồm 25 người di cư không có giấy tờ tại một doanh trại bỏ hoang ở phía đông thành phố Van của nước này. Cơ quan chức năng Thổ Nhĩ Kỳ mới đây cho biết đã triển khai cuộc đột kích vào một doanh trại ở phía đông thành phố Van của nước này, qua đó tiến hành bắt giữ khoảng 25 người di cư không có giấy tờ, chủ yếu là người Afghanistan vượt biên vào Thổ Nhĩ Kỳ từ Iran. Giới chức địa phương cho biết số người Afghanistan vượt biên trái phép sang Thổ Nhĩ Kỳ đã gia tăng đáng kể trong những tuần gần đây, kể từ lúc Taliban triển khai các cuộc tấn công giành quyền kiểm soát hầu hết lãnh thổ Afghanistan. Dòng người trở nên ồ ạt hơn sau khi Taliban chiếm thành công thủ đô Kabul của Afghanistan. Hầu hết người dân quốc gia này đều sợ rằng thời kỳ đen tối mà Taliban đã bao trùm đất nước họ vào 20 năm trước sẽ trở lại. Chúng tôi đến đây vì chúng tôi phải làm vậy. Taliban sẽ giết chúng tôi nếu chúng tôi quay trở lại. Chúng tôi không đến đây chỉ để giải trí. Thổ Nhĩ Kỳ là một nơi tốt hơn. Chúng tôi nghĩ ở đây chúng tôi sẽ có cơ sở vật chất. Chúng tôi sẽ kiếm được tiền để nuôi gia đình. Không có Taliban nào đe dọa tính mạng của chúng tôi. Chúng tôi buộc phải đến đây. Trước thực trạng trên, Thổ Nhĩ Kỳ hiện đã tăng cường các biện pháp an ninh ở biên giới với Iran để ngăn chặn những vụ vượt biên trái phép, chủ yếu là từ những người Afghanistan chạy trốn khỏi Taliban, nhất là khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan khẳng định Ankara không có ý định trở thành cơ sở lưu trữ người di cư của châu Âu trước đó.
Chuyển sang các thông tin về không gian. Vừa qua thì cơ quan vũ trụ Nhật Bản JAXA đã thông báo về kế hoạch mang các mẫu vật từ khu vực sao Hỏa trở lại trái đất trước Mỹ và Trung Quốc, tức là vào năm 2029. Và đây cũng là nỗ lực của Nhật Bản trong việc tìm manh mối về nguồn gốc hành tinh đỏ và dấu vết tiềm năng của sự sống trên sao Hỏa. JAXA có kế hoạch phóng tàu thám hiểm vào năm 2024 để đáp xuống mặt trăng Phobos, một vệ tinh tự nhiên của sao Hỏa, nhằm thu thập 10 gram đất và đưa trở lại trái đất năm 2029. Việc đưa mẫu vật từ khu vực sao Hỏa trở về trái đất của Nhật Bản dự kiến vượt Mỹ và Trung Quốc dù bắt đầu muộn hơn. Giám đốc dự án Yasuhiro Kawakasu chia sẻ, tàu thăm dò sao Hỏa Perseverance của NASA đã hạ cánh xuống một miệng núi lửa trên sao Hỏa từ đầu năm nay. Tàu Perseverance sẽ thu thập 31 mẫu vật sao Hỏa và đưa về trái đất sớm nhất là đầu năm 2031 với sự giúp đỡ của cơ quan vũ trụ châu Âu. Tháng 5 năm nay, Trung Quốc trở thành quốc gia thứ hai đáp và vận hành tàu vũ trụ trên sao Hỏa với mục tiêu mang mẫu vật trở lại trái đất khoảng năm 2030. Các nhà khoa học JAXA tin rằng khoảng 0,1% đất bề mặt trên Phobos đến từ sao Hỏa và 10 gram có thể chứa khoảng 30 hạt nhỏ, tùy thuộc vào độ đặc của đất, ông Kawakasu nói. Một hiện tượng thiên văn thú vị thưa quý vị, vào Chủ nhật ngày 22 tháng 8 vừa qua, trăng tròn đã gây ấn tượng với những người ngắm sao trời, đặc biệt là vì nó được gọi là trăng xanh. Thuật ngữ trăng xanh được sử dụng để mô tả lần trăng tròn thứ hai trong tháng. Trăng xanh lần đầu tiên diễn ra vào ngày 31 tháng 10 2020 khi mặt trăng xanh kỳ lạ thắp sáng bầu trời đêm vào Halloween. Mỗi mùa trong năm thường có 3 lần trăng tròn, nhưng mùa hè năm 2021 bắt đầu từ ngày 20 tháng 6 và kết thúc vào ngày 22 tháng 9, có 4 lần trăng tròn, 24 tháng 6, 23 tháng 7, 22 tháng 8 và 20 tháng 9. Theo Earth Sky, các trăng xanh theo mùa không phổ biến, xảy ra khoảng 2 đến 3 năm một lần. Mùa trăng xanh gần đây nhất là vào ngày 18 tháng 5 năm 2019 và sẽ xuất hiện lần tiếp theo vào ngày 19 tháng 8 năm 2024. Theo NASA, mặt trăng vào cuối tuần qua đã đạt cực đại vào lúc 19 giờ 02 phút, nhưng trăng tròn xuất hiện trong khoảng 3 ngày, từ đêm thứ Sáu ngày 20 tháng 8 đến sáng thứ Hai ngày 23 tháng 8, khiến nó trở thành trăng tròn cuối tuần. Tuy nhiên, trăng tròn của tháng 8 sẽ không thực sự có màu xanh lam, trừ khi các hạt khói từ đám cháy dữ dội vào mùa hè này chuyển nó thành màu đỏ cam. Mặt trăng sẽ có màu trắng ma mị như thường lệ. Theo báo cáo của NASA, trăng tròn của tháng 7 được gọi là trăng cá tầm. Theo Maine Agricultural Almanac, tổ chức lần đầu tiên công bố tên của các mặt trăng đầy đủ vào những năm 1930. Các bộ lạc Algonquin ở Bắc Mỹ gọi đây là mặt trăng cá tầm vì loài cá này có rất nhiều ở hồ lớn và các tuyến đường thủy khác vào thời điểm này trong năm. Chắc hẳn là quý vị sẽ khá lạ lẫm khi nghe nhắc đến bảo tàng kem, một nơi mà du khách có thể ăn kem, chơi trong nhà hơi, tham quan các khu triển lãm tương tác và nhiều hoạt động thú vị khác, có trụ sở tại Mỹ. Và giờ đây thì bảo tàng kem đã có mặt tại Singapore, chi nhánh nước ngoài đầu tiên của loại hình bảo tàng mới lạ này. Nổi tiếng nhờ các bức ảnh trên mạng xã hội Instagram, bảo tàng kem ở Mỹ nay vừa mới mở thêm chi nhánh tại Dempsey, Singapore. Được xây dựng tương tự như nguyên mẫu, bảo tàng kem ở Singapore rộng hơn 5.500 m² và khoác lên mình một màu hồng xinh xắn, với 28 đô la Mỹ cho một vé vào cửa đối với người lớn và miễn phí đối với trẻ em dưới 2 tuổi. Du khách đến đây có thể thỏa thích ăn nhiều loại kem khác nhau, tham gia các khu triển lãm tương tác cũng như trải nghiệm nhiều hoạt động thú vị khác. Người quản lý bảo tàng cho biết, do Singapore đang áp đặt các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, khách tham quan khi đến đây phải tuân thủ đeo khẩu trang và xuất trình giấy tiêm chủng đầy đủ. Tuy nhiên, có vẻ như điều này đã không làm giảm đi sự thích thú của những gia đình, đặc biệt là các em nhỏ khi đến thưởng thức bảo tàng độc đáo này. Thưa quý vị, một loại hình giải trí vừa thân quen mà cũng vừa mới lạ mới đây đã được phát triển ở Gaza, đó là rạp chiếu phim di động trên xe buýt. Tại đây thì người thưởng thức có thể thư giãn, tay bốc bỏng ngô, mắt xem các thước phim, y như là những trải nghiệm ở rạp chiếu phim thông thường. Thưa quý vị, một loại hình giải trí vừa thân quen mà cũng vừa mới lạ mới đây đã được phát triển ở Gaza, đó là rạp chiếu phim di động trên xe buýt. Tại đây, người thưởng thức có thể thư giãn, tay bốc bỏng ngô, mắt xem các thước phim, y như những trải nghiệm ở rạp chiếu thông thường. Ngồi trong rạp chiếu phim di động mới ở Gaza, một nhóm thanh niên Palestine đang nhai bỏng ngô trong khi thưởng thức phim hoạt hình, một trải nghiệm hiếm có đối với trẻ em trên vùng đất này. Được trang bị các tấm pin năng lượng mặt trời cùng nhiều thiết bị khác, xe buýt điện ảnh có sức chứa hơn 60 người và có thể cung cấp các suất chiếu ngoài trời lên đến 50 người.
Đây là một sáng kiến do Liên minh châu Âu tài trợ và được phát động bởi tổ chức Save Your Future Society của địa phương với mục đích vực dậy niềm yêu thích điện ảnh trong giới trẻ Gaza, cũng như thúc đẩy các giá trị hòa bình, khoan dung và bất bạo động thông qua các bộ phim. Theo điều phối viên dự án Mahmoud Al-Habrawi, các rạp chiếu phim từng được phát triển mạnh mẽ ở Gaza vào những năm 1950, tuy nhiên chúng lại bị đốt cháy vào năm 1987 khi cuộc nổi dậy đầu tiên của người Palestine nổ ra. Sau đó, các rạp chiếu phim từng được khôi phục và mở cửa trở lại, nhưng một lần nữa lại bị đốt cháy vào năm 1996 giữa một làn sóng căng thẳng chính trị mới. Kết thúc bản tin ngày hôm nay là một thông tin về động vật thú vị. Thưa quý vị, tại Mỹ thì Xiao Huiji, chú gấu trúc khổng lồ ở vườn quốc gia Washington DC đã chính thức đón sinh nhật 1 tuổi vào thứ Bảy 21 tháng 8 vừa qua. Nhân dịp này, sở thú đã chuẩn bị một chiếc bánh hình trái cây để mừng sinh nhật của Xiao. Trong video thì được nhân viên sở thú quay lại cho thấy chú gấu trúc đã vui vẻ chia sẻ bánh với mẹ của mình là Mei Xiang. Cả hai chú gấu thoải mái thưởng thức chiếc bánh mát lạnh, xua tan hết bầu không khí oi bức của mùa hè. Gấu trúc đã được Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế phân loại lại từ nguy cấp thành dễ bị tổn thương nhờ vào việc nhân giống cũng như là mở rộng môi trường sống. Hiện nay ước tính có khoảng 1.800 con gấu trúc khổng lồ tồn tại trong tự nhiên. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được cảm ơn tất cả quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.